gì vậy? Trời chống rung hoài vậy? Ai là người giận mà đòi chống rung? Em cảm giác cái công việc ở đây nó hơi khó rồi đấy. Tôi đi ăn rồi, đi ăn nó. Để con. Under my pulse, you can't hide. I crawl through your veins inside. Tay em để dây rung nè. Every moan, every sigh, mine. Không có chậm vậy? Em theo em đi ấy. cân bằng nữa, lại đi cân ái nữa. Rồi giữ nguyên tay nha. Nhiệt tình lên em biết cho cái cảm giác chứ. Cố gắng lên nè, cố lên, cố lên. Chưa? Chào.